thu dài. Ngày xưa rằng mình chỉ cần nhau thôi, em bên anh nồng nàn đôi môi. Ngày dịu dàng chúng đôi. Chưa vang thu rơi, ngày dịu dàng.
bên nhà trai ly đồ hồng vui quá vui. Mùa xuân hợp hôn ban nụ tình cho lứa đôi, kéo sương tha thiết câu trăm năm ân tình dài lâu. Dẫu cùng chú rể ra về kinh hai họ mẹ cha, ô vui nào hơn nước dâu trên làng quê. Chú rể cô dâu đẹp như trăng rằm vừa lên, mình câu chúc mừng sẽ không bao giờ nhạt phai. Ô thì cây mai bên nào bừng tinh đỡ hoa mừng tình ai. Đi ra mà xem nhà người đông quá đông, ngày vui chầu cao ly rượu mừng đôi gái trai. Xôn xao đôi đúa cao sang thay heo gà đầy mâm, câu mời đại tiên lần lần chúc dâu đề tròn viên, chúc dâu đề tròn viên, chúc dâu đề tròn viên.
bên nhà gái là rất là chu đáo, xin rất là cảm ơn hai cháu và tìm hiểu. Và ngày hôm nay thì là gọi là ngày mà trọng đại nhất hai cháu, thì gia đình Nam cũng là trong công trình thì đã ra ở bên nhà gái, cũng tất cả mọi vấn đề cũng khá như là bàn bạc. Thì hôm nay cái ngày mà cả gái đưa cháu vào thì nhà Nam xin tiếp nhận và có rất nhiều là bày về dạy dỗ một đứa con giống như có đẻ trong nhà đẻ, cũng là thêm một thành viên để rồi cảm ơn bên người gái là công với dường là một người con thật thành thì là năm thì dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình, cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình, cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình, cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu.
Nắng chiều lung linh muôn hoa vàng, chờ tia nắng về trong anh mùa sang. Gió mãi mơn man trên đóa môi hồng, người em yêu tìm quyền trong cuộc sống. Bướm vẫn tung tăng bay la đà, mặt trời mây nhẹ buồn trôi thiết tha. Ánh mắt mơ trong nơi xa vời, chờ mùa xuân đến đem buồn vui. Rừng xuân nơi xin làm gió heo may, để chim muông quay về với muôn cây. Tình xuân nơi xin dệt nỗi yêu thương, dù bao nhiêu năm tình sâu muôn hướng. Này gió ai cuốn từng lá rơi, và nắng hai chiều màu thắm tươi. Cùng những tiếng hát điệu nhạc dâng chơi vơi, dìu hồn ta say trong biển khơi. La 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 la. Nắng chiều lung linh muôn hoa vàng, chờ tia nắng về trong anh mùa sang. Gió mãi mơn man trên đóa môi hồng, người em yêu tìm quyền trong cuộc sống. Bướm vẫn tung tăng bay la đà, mặt trời mây nhẹ buồn trôi thiết tha. Ánh mắt mơ trong nơi xa vời, chờ mùa xuân đến đem buồn vui. Rừng xuân nơi xin làm gió heo may, để chim muông quay về với muôn cây. Tình xuân nơi xin dệt nỗi yêu thương, dù bao nhiêu năm tình sâu muôn hương. Này gió ai cuốn từng lá rơi, và nắng ai chiếu màu thắm tươi. Cùng những tiếng hát điệu nhạc dâng chơi vơi, dìu hồn ta say trong biển khơi. Nắng chiều lung linh muôn hoa vàng, chờ tia nắng về trong anh mùa sang. Gió mãi mơn man trên đóa môi hồng, người em yêu tìm quyền trong cuộc sống. Bướm vẫn tung tăng bay la đà, mặt trời mây nhẹ buồn trôi thiết tha. Ánh mắt mơ trong nơi xa vời, chờ mùa xuân đến đem buồn vui. Ánh mắt mơ trong nơi xa vời, chờ mùa xuân đến đem buồn vui. Ánh mắt mơ trong nơi xa vời, chờ mùa xuân đến đem buồn vui. Xanh mơn man, từng hạt mưa long lanh rơi mùa xuân. Và trong ánh mắt lấp lánh lời yêu thương ai ngập ngừng. Mùa xuân đã đến bên em và mùa xuân đã đến bên anh thì thầm. Làn gió khẽ vuốt tóc em và làn gió nói cùng em nhớ thương. Giận hờn, mùa xuân đã đến bên em trao nụ hôn, và mùa xuân đã trao cho em ánh mắt anh. Để rồi đắm say, để rồi ngất ngây. Xanh mơn man, từng hạt mưa long lanh rơi mùa xuân. Và trong ánh mắt lấp lánh lời yêu thương ai
ngừng. Mùa xuân đã đến bên em và mùa xuân đã đến bên anh thì thầm. Làn gió khẽ vuốt tóc em và làn gió nói cùng em nhớ thương. Và em đã biết nói tiếng yêu đầu tiên, và em đã biết thương nhớ biết giận hờn. Mùa xuân đã đến bên em trao nụ hôn, và mùa xuân đã trao cho em ánh mắt anh. Để rồi đắm say, để rồi la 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 la
la la la la la la la. Miền Trung non nước hùng vĩ, con người trời đất giao hòa. Tình yêu từ mưa từ nắng khơi dòng cảm xúc tự hào, là người miền Trung non nước hùng vĩ, con người trời đất giao hòa. Tình yêu từ mưa từ nắng khơi dòng cảm xúc tự hào, là người miền Trung khơi dòng cảm xúc tự hào, là người miền Trung. La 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 la. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Vâng, xin cảm ơn Lét, nhà hàng tiệc cưới Hương Xuân, Sông Lam, Bảo Đàm, chân trọng gửi đến quý vị lời cảm ơn, lời chào trân trọng, lòng nhiệt nhất. Kính thưa tất cả quý vị và các bạn thân mến, yêu được yêu và sống cùng người mình yêu, đó là niềm hạnh phúc và ngào đơn giản mà ai cũng mong có được trong mỗi cuộc đời của mình. Thế nhưng trong tình yêu, không phải ai cũng may mắn tìm được nhau giữa biển người vô tận. Chính vì vậy mà khi anh Tuân và Khánh Linh họ đã tìm được nhau thì chắc chắn rằng họ sẽ nguyện tay trong tay, vai kề vai và cùng bước chung trên con đường mang tên là hạnh phúc. Vâng, kính thưa tất cả quý vị, và ngày hôm nay tất cả quý vị chúng ta cùng góp mặt tại đây để cùng tất cả những gì đẹp đẽ nhất để cùng chúc mừng cho tình yêu trọn vẹn của đôi nương anh Quân và Khánh Linh khi họ yêu và được yêu gửi đến với nhau bằng hai tiếng trọn vợ. Và ngay phút giây này, xin mời toàn thể quý vị chúng ta hãy hướng mắt về phía cổng hoa nơi bắt đầu của thảm đỏ, xem rằng khó tay thật lớn để chào đón chú rể cô dâu với hai đại gia đình. Xin mời quý vị cùng nhau tình ái, trước sự tác hợp minh chứng cho tập thể quý vị và các bạn để trong tình yêu của họ mang những đôi thuyền với bến như con với chầu. Kính thưa quý vị, mỗi năm được bắt đầu từ mùa xuân và hạnh phúc của đời người bắt đầu từ ngày cưới. Ngày cưới là ngày khác mà chú rể anh Tuân sẽ từ giã đam mê của cuộc sống bình thường và con dâu Khánh Linh sẽ từ giã những giận hờn khu mơ của cô gái mới lớn để rồi họ nắm tay nhau bước đi chung trên một con đường được mang tên hôn nhân hạnh phúc và gia đình. Năm chúng ta có một quan niệm rằng con gái cũng là tài sản lớn nhất của những người làm cha làm mẹ, và những người làm cha làm mẹ là món quà đẹp nhất mà tạo hóa đáng sẻ tặng cho chúng ta trong cuộc sống này. Hiện diện giữa sân khấu trung tâm là đôi nương anh Tuân và Khánh Linh đang kể vai sát cánh bên nhau, và luôn đồng hành bên họ đó chính là các đấng sinh thành. Và phút giây hạnh phúc của hai con cũng là phút giây hạnh phúc của những người làm cha làm mẹ. Và cái phút giây tình trọng và ý nghĩa này, xin được giới thiệu với toàn thể quý vị những người được tôn vinh nhất trong ngày hôm nay. Về phía họ nhà tranh, thân hành giới thiệu toàn thể quý vị có ông Phạm Văn Thành và bà Vũ Thị Trinh trên quê hương tổ dân phố Trường Sơn, phường Bảo Lâm, thị xã Ba Đồn. Xin được ra mắt và xin mời quý vị một tràng pháo tay để chào đón họ nhà tranh. Xin mời. Vâng, và rất vui mừng được kết tình thông gia và biết chung tiền tình cảnh tình hồng với họ nhà trai. Xin được vinh dự giới thiệu đến toàn thể quý vị và các bạn về phía gia đình và nhà gái có quý ông Lê Văn Hoàng và quý bà Lê Thị Tám đến từ Phúc Thọ, Hà Nội, là dung thân của cô dâu Khánh Linh. Một tràng pháo tay thật lớn để chào đón gia đình họ nhà gái. Kính thưa tất cả quý vị, ai xin tham gia cũng mong muốn con cái mình khôn lớn trưởng thành và thành người, cũng mong muốn con cái mình sẽ tìm được bến đỗ của cuộc đời, một người bạn đời trăm năm. Và thật sự là vinh hạnh khi tất cả quý vị chúng ta cùng về đây để cùng minh chứng cho niềm vui của đôi nương anh Quân và với lời cảm ơn của hai đại gia đình. Xin trân trọng kính mời những lời ngỏ của hai đại gia đình gửi đến quý vị. Xin mời. Cùng với hai cháu, hôm nay hai gia đình chúng tôi tổ chức lễ thành hôn của hai cháu. Có thể tôi gửi đến toàn thể hội trường lời chào rất trọng nhất. Kính thưa bà con họ, bạn bè nam nữ gần xa của hai gia đình cùng với hai cháu, hôm nay hai gia đình chúng tôi là chọn ngày ngày tháng tốt đã tổ chức ngày lễ thành hôn của hai gia đình tôi. Một lần nữa tôi xin chân trọng cảm ơn sự hiện diện của quý vị nhiều, quý vị nhất và bạn bè nam nữ gần xa của hai gia đình, xin chân trọng cảm ơn. À, thì toàn thể hội trường gọi vào ly để nâng ly chúc phúc cho hai cháu, chân trọng kính mời. Và chắc hẳn hai từ cảm ơn không thể cố gắng hết hết lòng khi ngày hôm nay được đón tiếp toàn thể quý vị và các bạn về đây chung vui tác hợp minh chứng cho tình yêu tuyệt vời của anh Tuân và Khánh Linh và hai bên gia đình. Xin trân trọng cảm ơn quý vị rất nhiều. Vâng, kính thưa tất cả quý vị, với lời phát biểu vừa rồi của đại diện hai bên gia đình Sông Lam và Bảo Đàm, chính thức tuyên bố với quý vị lễ thành hôn của đôi nương anh Tuân Khánh Linh. Khánh Linh anh Tuân xin phép được bắt đầu. Kính thưa tất cả quý vị và các bạn thân mến, có những ước mơ sẽ hóa thành hiện thực, có những khoảnh khắc vàng sẽ ghi dấu cho hạnh phúc trong năm, và ngay sau đây xin
toàn thể quý vị và các bạn, chúng ta sẽ cùng với nhìn của mình về phía lễ đài tình yêu và cùng chứng kiến những nghi thức tuyệt vời nhất trong ngày hôm nay của anh Tông và Khánh Linh, nghi thức các bánh thành hôn và thi sự bên lương. Xin mời hai bạn. Kính thưa tất cả quý vị, biểu tượng của những thần bánh kem là những gì tuyến tuyến, những gì chất lọc từ cuộc sống, từ tình yêu, từ lao động và cuộc sống này đã ban tặng cho bộ của chúng ta. Những gì hòa mình và các bạn trẻ chúng ta sẽ cùng nhau chia sẻ trong ngày hôm nay. Đó cũng chính thức nói đơn giản tới nay, các bạn trẻ chúng ta sẽ có những đắng cay hay có những quả mùi, các bạn sẽ luôn chung tay để bạn chia sẻ. Một đời không phai. Và sau nghi thức cắt bánh thành hôn thì xin mời hai bạn, chúng ta hãy tiến về phía phải của lễ đài tình yêu và cùng đan chặt tay nhau, cùng rót ra những cái rượu đậm tràn hạnh phúc cho ngày trong đài hôm nay. Xin mời quý vị. Vâng, xin mời chủ đề của dâu hãy cùng nắm tay nhau, cùng đem nguồn cảm xúc của mình để khơi nguồn yêu thương rót vào khắp ly hoa ly của thủ đô Hà Nội, lại có thể gặp gỡ mà yêu thương một chàng trai lịch sự đào hoa của mảnh đất Quảng Bình yêu thương. Chính vì thượng đế đã sắp đặt xe duyên mà ngay từ lần gặp đầu tiên họ đã thương thầm trộm nhớ tên về thứ thao thức nhớ mong. Mắt em như ánh sao rơi, môi em như đó một đời mất ngây, trên môi hằn vị cay cay để anh ngon ngần đắm say một đời. Và với những nghi thức tuyệt vời như vậy, xin mời tập thể quý vị và các bạn, chúng ta sẽ cùng cho Diana. Kính thưa tất cả quý vị, hơn được ngày hạnh phúc trọn vẹn như ngày hôm nay thì hơn ai hết các bạn trẻ có được ngày hạnh phúc trọn vẹn như ngày hôm nay. Quý vị thân mến, những dòng rượu hồng đang tuôn chảy trên tháp mê chảy về xứ nguồn yêu thương nhau bằng những danh từ chủ mến là vợ là chồng, và sẽ cùng nhau xây dựng một mái ấm gia đình. Vâng, xin mời các bạn. Vâng, xin mời đại diện hai bên gia đình đón nhận những lời cảm ơn của hai con được bày tỏ trong những sự tình diệu nghĩa này. Thân trọng kính mời, xin mời các bạn con. Xin mời cô dâu Khánh Linh hãy cùng chuyển đến gia đình bên trọng. Xin mời. Giữ gia đình trong một góc riêng để nhớ để mong để âm thầm phổ biến. Xin đỡ buồn đừng hàng chân thương mặt mẹ, và xin nụ cười buồn chia cắt môi cha, và chúc chung thể để phần cha chi hiếu phần mẹ hai ta chúc tình. Xin mời bạn, chúng ta sẽ tiến về phía giữa của lễ đài tình yêu và cùng đan chặt tay nhau, cùng uống ly rượu giao bơi trước sự tác hợp minh chúng có thể vinh quang khách và có biết hay họ. Xin mời các bạn. Và cùng với niềm vui hạnh phúc của hai con ngay phút giây này, xin mời hai đại sẽ để chúng ta cùng tiến lại để cùng cùng ly, để cùng chúc mừng ngày hạnh phúc của hai con. Hai con nên duyên trọng vợ ngày phút giây này. Và xin mời quý vị một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để chúc mừng cho đôi đường và hai đại gia đình. Vâng, và những người làm chương trình chúng tôi cũng xin phép được gửi lời cho toàn thể quý vị và các bạn. Xin chúc hai bên gia đình từ nay sẽ thắt chặt tình thông gia, keo sơn bền chặt. Chúc cho hai bạn hôm nay xuân họp chúc mai, tình cho một khắc nghĩa dài trăm năm. Để đồng hành trong ngày phúc của đôi nhân, một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn sự hiện diện của tất cả quý vị đã về đây để cùng nhau chúc mừng cho đôi bạn trẻ. Và đặc biệt là xin được trân trọng cảm ơn trung tâm tổ chức sự kiện Sun Palace, nhà hàng tiệc cưới Hương Xuân. Và sau đây xin được trân trọng cảm kính mời ban giám đốc của trung tâm tổ chức sự kiện Sun Palace sẽ về với sân khấu để có món quà thay cho lời muốn nói lời tri ân vì đến hai đại gia đình và đôi bạn trẻ. Ngày hôm nay trong trang trọng của trung tâm tổ chức tiệc Sun Palace, gia đình đã tin tưởng chọn lựa làm nơi lưu giữ giá trị tuyệt vời nhất cho ngày hôm nay của đôi yêu thương, và tình cảm đó thể hiện qua sự phục vụ chu đáo nhiệt tình và món quà tuyệt vời đến từ trung tâm tổ chức sự kiện ngày hôm nay đã đến dành tặng cho các bạn trong ngày hạnh phúc. Xin trân trọng cảm ơn của trung tâm tổ chức sự kiện Sun Palace gửi đến cho đôi yêu thương.
và hai đại gia đình đã lựa chọn chúng tôi là đơn vị để tổ chức sự kiện trọng đại này. Và cùng đồng hành với trung tâm tổ chức sự kiện Sun Fun Fest sẽ là đơn vị ẩm thực số 1 của quê hương Ba Đồn của chúng ta. Xin được trân trọng kính mời nhà hàng Thế Giới Quân Sơn sẽ cùng lên tới sân khấu nơi bắt đầu của tình yêu của các bạn trẻ để có món quà thay cho lời muốn nói lời cảm ơn của mình. Xin trân trọng kính mời. Quà tuyệt vời và sự phục vụ chu đáo nhiệt tình như món ăn ẩm thực độc đáo nhất ngày hôm nay để mang đến dành tặng cho gia đình, cho quê hương và toàn thể quý vị trong ngày hạnh phúc. Và xin chúc cho quý vị có cơm bát tiệc. Trước khi gia đình đến với tất cả chúng ta thì xin được chào đón và xin mời món quà đến từ cơ quan của chú rể anh Tuân sẽ mang đến dành tặng cho hai bạn món quà tuyệt vời tiếp theo. Xin trân trọng tặng cho ước mơ của chúng ta bay cao bay xa và trở thành hiện thực. Xin được cảm ơn những đồng chí đồng nghiệp cơ quan của chú rể đã luôn đồng hành trong suốt thời gian vừa qua và đặc biệt họ đã có mặt đông đủ trong ngày trọng đại hôm nay. Xin cảm ơn. Mai mở ra. Vâng, và xin được thay lời cho gia đình và yêu thương xin trân trọng cảm ơn tất cả những món quà tuyệt vời đến từ các bạn chương trình và cơ quan của chú rể ngày hôm nay đã mang đến cho tặng cho hai bạn trong ngày hạnh phúc. Và ngay sau đây thì cũng xin được trân trọng kính mời đại diện hai bên gia đình cùng đoàn thanh niên tân gia nhân chúng ta tiếp tục bước xuống bên dưới bàn tiệc để cùng đón nhận tình cảm đến từ toàn thể quý vị quan khách và quan viên hài lòng. Xin trân trọng kính mời. Ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui.
với em gần Thanh Thanh. Trong mây và giá ta, nơi cần mưa đắng chờ
the dream.